Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, mình sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện tình yêu vừa ngọt ngào, vừa drama từ tác giả Băng Chấn Đại Tây qua. Một mỹ nữ lạnh lùng, một anh chàng ảnh đế dính người hơn keo siêu dính và một chú husky siêu đáng yêu đã làm nên chuyện tình husky và tình yêu trên màn ảnh. Tò mò chưa? Chuẩn bị tinh thần để cười, để thương và có khi còn muốn nuôi một chú husky nữa đấy. Bắt đầu nào. Chương 1, Husky và lời thỉnh cầu trước cửa nhà. Tôi tên là Phó Manh, là một nữ diễn viên đang trên đà nổi tiếng. Công ty xây dựng cho tôi hình tượng mỹ nữ lạnh lùng, chỉ chú tâm sự nghiệp, khiến tôi phải sống FA suốt mấy năm trời. Không yêu đương, không scandal, chỉ có công việc và những ánh đèn sân khấu. Vậy mà, định mệnh lại để tôi gặp Quý Vân Thâm trong một bộ phim hợp tác. Anh ấy không chỉ là ảnh đế, mà còn là người yêu cũ của tôi, người tôi từng yêu sâu đậm cách đây 3 năm, trước khi mọi thứ đổ vỡ. Giờ đây, anh lại xuất hiện, còn tuyên bố muốn theo đuổi tôi lần nữa. Tôi không biết anh nghiêm túc hay chỉ đùa cợt, nhưng trái tim tôi thì rõ ràng chẳng thể thờ ơ. Đêm đó, khi tôi đang chuẩn bị đi ngủ, hot search bỗng nhảy lên dòng chữ nghi vấn Quý Vân Thâm đang yêu đương. Tôi bấm vào xem, tức đến nghiến răng. Paparazzi đã chụp được cảnh anh lén lút đến nhà tôi, dù chỉ là khoảnh khắc thoáng qua dưới ánh đèn đường mờ tối. Quý Vân Thâm, tôi hét lên trong đầu, tay siết chặt gối. Tên khốn này, anh cố tình đúng không? Phóng viên bám theo anh lâu thế mà anh không phát hiện ra à? Tôi lao ra mở cửa, định đẩy anh xuống cầu thang cho hả giận. Nhưng vừa mở cửa, anh đã nhanh như cắt ôm lấy chân tôi, đôi mắt chớp chớp giả bộ vô tội. Bảo bối, anh không nhận ra thật mà, lúc đó trời tối quá. Tôi hít sâu một hơi, cố giữ bình tĩnh, đừng gọi tôi là bảo bối. Anh về đi. Trước khi anh kịp giở trò gọi điện làm phiền, tôi đã nhanh tay block số anh. Đứng trước mặt anh, tôi lạnh lùng nói: Quý Vân Thâm, chưa xét đến sự cách biệt thân phận giữa hai chúng ta, chỉ cần nhìn tình hình trước mắt, chúng ta tuyệt đối không thể quay lại được đâu. Anh nhìn tôi, ánh mắt thoáng buồn, rồi lặng lẽ rời đi. Tôi đứng ở ban công, nhìn chiếc xe của anh khuất dần trong màn đêm, lòng rối bời. Mở Weibo, tôi thấy fan của anh đang loạn cả lên. Không phải anh Thâm đang quay phim sao? Má ơi, xin đấy, anh Thâm đừng sập phòng mà. Dù sao anh ấy cũng 30 tuổi rồi, yêu đương cũng bình thường thôi. Quý Vân Thâm là diễn viên thực lực, đâu phải idol bán hình tượng. Hồ ly tinh phương nào dám quyến rũ ông xã của bà đây hả? Tôi còn chưa kịp đọc hết, chuông điện thoại reo lên. Là chị Mai, quản lý của tôi. Giọng chị nghiêm trọng đến mức làm tôi giật mình. Phó Manh, em xem hot search chưa? Tôi giả vờ ngái ngủ, muộn thế này rồi em xem hot search làm gì? Không phải chị bảo em nghỉ ngơi cho đủ giấc sao? Được rồi, để em mở ra xem. Tôi đáp, trong lòng thì run như cầy sấy. Chị Mai thở dài, khỏi cần nữa. Em không yêu đương gì đúng không? Mấy ngày nay có đi hẹn hò với tên nào không? Tim tôi đập thình thịch, nhưng vẫn cố cứng miệng, làm gì có đâu, ngoài người yêu cũ 3 năm trước thì em quen ai nữa đâu. Có chuyện gì hả chị? Ai bôi xấu em à? Không phải thế, em không yêu ai là tốt rồi. Quý Vân Thâm yêu đương bị bê lên hot search rồi. Anh ta vừa là con nhà giàu, vừa là ảnh đế. Nếu lộ tin anh ta hẹn hò với em, hình tượng nữ diễn viên coi trọng sự nghiệp của em coi như đổ bể. Tôi vội phủ nhận 3 lần liền, giọng điệu chắc nịch đến mức chị Mai cũng yên tâm thở phào. Nhưng trong lòng tôi biết, thân là sao nữ đang lên, tôi không được phép yêu đương, đến cả một chút mập mờ cũng không được. Sau cuộc gọi, tôi tắt máy đi ngủ, cố quên cái tên Quý Vân Thâm. Nhưng sáng hôm sau, khi vừa mở mắt, tôi thấy anh lại đăng một bài trên Weibo chính thức. Lại là ảnh đinh đang, lần này chú chó còn làm động tác chắp tay năn nỉ. Caption quen thuộc. Em không cần anh nữa, lẽ nào đến con gái cũng không cần sao? Tôi nhìn đinh đang trong ảnh, lòng mềm nhũn. Đó là chú chó tôi từng chăm sóc từng ly từng tí, là kỷ niệm đẹp nhất giữa tôi và anh. Nhưng chưa kịp cảm động bao lâu, Hà Hoan lại nhảy vào, đăng một bức ảnh husky khác, caption y chang hôm trước. Ai bảo anh chọc em giận? Thời gian đăng bài của hai người chỉ cách nhau 5 phút. Trùng hợp, có ma mới tin. Hot search lập tức ngập tràn. Quý Vân Thâm Hà Hoan yêu nhau. Quý Vân Thâm Hà Hoan sâu ân ái công khai. Chị dâu xuất hiện rồi. Tôi tức đến nghẹn họng, lập tức bỏ chặn số anh và gọi ngay. Anh bắt máy nhanh không tưởng, giọng trầm ấm như vừa ngủ dậy. Ơi, anh nghe. Bảo bối, em đồng ý quay lại với anh rồi sao? Anh còn dám đòi quay lại? Tôi gắt lên, giọng pha chút mỉa mai. Anh lên xem hot search đi, anh với Hà Hoan sắp công khai yêu nhau rồi đấy. Anh nào dám đâu, anh yêu em có trời đất chứng giám. Anh vội giải thích, nhưng tôi cắt lời. Dừng ngay, mới sáng sớm mà anh đã xến sẩm thế rồi à? Tự lên Weibo mà xem. Tôi cúp máy, xách vali chuẩn bị đi quay show, lòng vẫn còn ấm ức. Một lúc sau, anh đăng bài đính chính, giọng điệu phũ phàng như hôm trước. Yêu ma quỷ quái ở đâu ra thế? Cút, đừng có giở trò ở đây. Cư dân mạng lại xôn xao, đỉnh thật, cho một like. Phủ nhận rồi, Hà Hoan tự xào couple à? Quý Vân Thâm hơi mất lịch sự nhỉ, chỉ là trùng hợp thôi mà. Tôi đọc mà chỉ muốn cười.
Nhưng chưa kịp thở phào, chuông cửa lại vang lên. Mở cửa ra, tôi suýt ngã ngửa. Quý Vân Thâm đứng đó, toàn thân áo đen từ đầu đến chân, bên cạnh là Đinh đang vẫy đuôi mừng rỡ. Anh nhìn tôi, giọng dịu dàng. Bảo bối, em bớt giận chưa? Chịu quay lại với anh chưa? Anh mang con gái đến thăm em này. Tôi trừng mắt, Quý Vân Thâm, tôi không phải đồ chơi để anh muốn đùa thì đùa. Nhưng chưa nói hết câu, thang máy bỗng tinh một tiếng. Tôi hoảng hốt, đẩy anh và Đinh đang vào phòng ngủ cho khách, hét nhỏ, trốn đi, quản lý của tôi đến rồi. Chuông cửa reo lần nữa, tôi hít sâu, mở cửa, cố giữ vẻ bình thản. Chị Mai, chị đến rồi à? Chị Mai bước vào, ánh mắt dò xét. Manh Manh, em vừa mở cửa hả? Hình như chị nghe thấy tiếng gì đó. Tôi gượng cười, vội rót nước đưa chị, đâu có đâu, chắc là tiếng từ tầng trên. Tòa nhà này cách âm kém lắm. Chị cho mày, chị nhớ tầng trên chưa có ai thuê mà. Mới có người dọn đến 2 ngày nay, đang sửa nhà nên ồn lắm. Tôi đáp, cố nặn ra nụ cười tự nhiên nhất có thể. Trong lòng thì thầm cầu mong Quý Vân Thâm đừng để Đinh đang sủa lên. Chị Mai vẫn nghi ngờ, nhưng không hỏi thêm. Thôi, mình đi luôn đi. Hành lý chị để trên xe rồi, xuống sảnh nào. Tôi gật đầu lia lịa, kéo vali ra khỏi nhà, nuốt luôn Quý Vân Thâm và Đinh đang bên trong. Vừa ngồi vào xe, WeChat của tôi liên tục kêu tinh tinh. Là anh nhắn. Bảo bối, chuyện hồi trước anh sai rồi, bỏ qua cho anh được không? Bảo bối, lâu rồi mình chưa gặp, anh còn chưa được ôm em nữa. Bảo bối, rốt cuộc em có chịu quay lại với anh không? Mặc kệ em, anh là của em rồi. Tôi nhắm mắt, chỉ muốn ngất tại chỗ. Chị Mai liếc tôi qua gương chiếu hậu, ai nhắn cho em nhiều thế? Mấy ngày nay chị thấy em lạ lắm đấy. Tin nhắn rác thôi chị, phiền thật, tôi đáp, cố tỏ ra thản nhiên dù tim đập thình thịch. Chị nghiêm giọng, em đừng trách chị nhiều lời. Mấy năm nay, công ty bỏ bao nhiêu tiền lăng xê em. Nếu em không giữ hình tượng, hậu quả nghiêm trọng lắm, còn phải đền hợp đồng nữa. Tôi bất an, đành đưa điện thoại cho chị xử lý giúp em đi. Chị Mai cầm máy, nhanh chóng nhắn lại Quý Vân Thâm, chúng ta không hợp nhau. Đừng níu kéo nữa, anh không xứng với tôi. Rồi block luôn. Tôi nhìn mà thầm than, chị quả là quản lý lão luyện, dứt khoát thật. Chương 2, leo núi và những lời chưa nói. Sáng hôm sau, tôi xách vali đến địa điểm quay show du lịch. Vẫn còn ấm ức vì chuyện tối qua, nhưng tôi tự nhủ phải giữ hình tượng mỹ nữ lạnh lùng mà công ty dày công xây dựng. Show này là cơ hội để tôi chứng minh bản thân, không thể để Quý Vân Thâm làm dối thêm nữa. Vậy mà, vừa bước vào trường quay, tôi đã sững người. Chào mọi người, tôi là khách mời bí ẩn của show hôm nay, Quý Vân Thâm. Giọng nói trầm ấm quen thuộc vang lên. Anh đứng đó, nụ cười rạng rỡ như ánh mặt trời, đôi mắt lấp lánh nhìn thẳng về phía tôi. Tôi suýt đánh rơi vali, trong đầu chỉ có một câu, anh hai ơi, không phải anh đang bị nhốt ở nhà tôi sao? Sao lại xuất hiện ở đây? Hà Hoan lập tức đứng bật dậy, giọng phấn khích, anh Thâm. Cô ta định lao tới chào hỏi, nhưng Quý Vân Thâm chỉ khẽ gật đầu, rồi rất tự nhiên bước qua cô ta để ngồi cạnh tôi. Hà Hoan cứng đờ, nụ cười trên mặt như đông lại. Tôi nhịn cười, trong lòng thầm nhầm, chú ý hình tượng, chú ý hình tượng. Đạo diễn thông báo nhiệm vụ đầu tiên, leo núi. Mỗi người được phát 50 tệ để tự lo ăn uống trong ngày. Kết quả phân tổ hiện lên màn hình và định mệnh lại trêu ngươi, Quý Vân Thâm chung tổ với Hà Hoan. Cư dân mạng chắc chắn sẽ hóng tương tác giữa họ sau vụ ảnh Husky hôm trước. Tôi thở dài, cố giữ vẻ mặt bình thản. Hà Hoan không bỏ lỡ cơ hội, lúc nào cũng bám sát Quý Vân Thâm như keo dính. Anh Quý, hay hai chúng ta lập một tổ đi. Giọng cô ta nũng nịu, ngọt đến mức tôi nổi da gà. Nhưng anh chỉ lạnh nhạt đáp, chị Nguyễn đã mời tôi chung tổ rồi. Nói xong, anh liếc tôi, ánh mắt trách móc như muốn hỏi, sao em không đồng ý quay lại với anh mà còn đá anh thêm lần nữa. Tôi giả vờ không thấy, gật đầu đồng ý khi Vương Nhược Nam, một ca sĩ nhạc pop nổi tiếng trong đoàn, rủ tôi chung tổ. Manh Manh, hai chúng mình cùng tổ nhé. Anh ta cười tươi, nhiệt tình đến mức làm tôi hơi ngợp. Suốt chặng đường leo núi, Vương Nhược Nam cứ hỏi han không ngừng, Manh Manh, cô mệt không? Khát nước không? Tôi đáp qua loa, chỉ mong anh ta bớt nói để tôi được yên tĩnh. Trong khi đó, Hà Hoan lại diễn trò. Cô ta thở hồng hộc, dựa sát vào Quý Vân Thâm, em mệt quá, hình như bị say nắng rồi. Quý Vân Thâm mím môi, lặng lẽ trốn ra sau lưng tôi. Hà Hoan mất đà, suýt ngã vào người tôi. Tôi trợn mắt nhìn anh, tên này vẫn y như hồi trước. Hễ bị con gái làm phiền là trốn sau lưng tôi. Hồi đó, anh từng nói, bảo bối nhà anh thông minh tuyệt đỉnh, nhất định giúp anh nhổ tận gốc mấy vận đào hoa vớ vẩn này. Giờ anh vẫn giở chiêu cũ, dù tôi còn chưa đồng ý quay lại. Hà Hoan lườm tôi, định đứng dậy, nhưng tôi đâu dễ bỏ qua cơ hội trả đũa. Tôi có cách trị say nắng, tôi cười nhạt, kéo cô ta lại, tay ấn mạnh vào huyệt nhân trung. Thế nào, còn chóng mặt không? Ai ui, đau quá. Hà Hoan bật dậy như tôm, khỏe re ngay tức khắc. Cô ta tức đến đỏ mặt, nhưng không dám làm gì trước ống kính. Quý Vân Thâm đứng sau tôi, nhịn cười đến run người, khẽ thì thầm, vẫn là bảo bối nhà anh đỉnh nhất, lợi hại. Rồi anh hạ giọng, ánh mắt tha thiết, bảo bối, mình quay lại được không?
Tôi cứng người, nhớ đến lời chị Mai, nhớ đến số tiền đền hợp đồng 8 con số, tôi cố giữ giọng lạnh lùng, đừng dùng khổ nhục kế, vô dụng với tôi thôi. Hơn nữa, chuyện 3 năm trước anh lừa tôi còn chưa tính sổ đâu. Lúc đó là vì anh định giải thích, nhưng tôi quay mặt đi, không muốn nghe. Quý Vân Thâm ấm ức nhìn tôi, cuối cùng chỉ hắng giọng, bảo bối, em yên tâm. Anh sẽ chứng minh anh yêu em thật lòng. Nói xong, anh chạy theo tổ của chị Nguyễn Thanh. Tổ chương trình thông báo, đội đến đích đầu tiên sẽ được ăn tối thịnh soạn và giữ lại 50 tệ. Tôi quyết tâm leo nhanh, vốn dĩ thể lực tôi không tệ nhờ tập nhảy thường xuyên. Nhưng Vương Nhược Nam lại chậm như rùa, tôi đành ở lại cổ vũ anh ta, cuối cùng cả hai về chót. Quý Vân Thâm xếp nhất, Nguyễn Thanh hạng 3, Hà Hoan cũng lọt top nhờ bám tổ anh. Kết quả, họ được ở nhà nghỉ sang chảnh, còn tôi và Vương Nhược Nam phải ngủ lều, chỉ đủ tiền mua mì gói. Tôi thở dài, nghĩ đến cảnh tối nay đói meo. Bất ngờ, Quý Vân Thâm bước đến chỗ Vương Nhược Nam, tôi nhường chỗ ngủ ở nhà nghỉ cho cậu. Anh Quý, thật hả? Vương Nhược Nam ngạc nhiên, anh tốt quá. Chỉ là tiền bối quan tâm hậu bối thôi, tôi muốn thử ngủ lều một lần, anh đáp, liếc tôi đầy ẩn ý. Tôi thầm mắng, sao anh không nhường cho tôi? Nhưng rồi hiểu ra, anh cố ý muốn ở gần tôi. Hà Hoan thấy thế, lập tức lên tiếng, anh Quý, trong lều thiếu thốn lắm, hay em đổi cho anh nhé. Nếu em leo chậm chút thì tốt rồi. Tôi ngồi một góc, nhìn cô ta diễn mà buồn cười. Quý Vân Thâm lắc đầu từ chối, rồi đến bên tôi, đưa một chai nước, anh uống không? Tôi vừa định cầm, anh lại vô tình làm đổ nước lên chân mình, rồi giả vờ kêu lên, anh Quý, anh không trách tôi chứ? Hà Hoan đứng đó, mặt mày méo sệt. Tôi cười thầm, làm bộ vô tội dẫm lên chân anh Quý, anh không trách tôi chứ? Cô ta không chịu nổi, tức giận bỏ đi. Không có máy quay quanh đây, tôi mới dám trêu anh thoải mái. Quý Vân Thâm kéo tôi lại, thì thầm, manh manh, anh không muốn ở cạnh cô ta chút nào, anh chỉ muốn ở cùng em thôi. Thế nên anh nhường chỗ cho Vương Nhược Nam? Tôi hỏi. Nếu nhường cho em thì lộ liễu quá. Anh sợ em giận, lại không cần anh và con gái nữa. Anh cười, ánh mắt sáng lên. Nhưng thấy em ghen thế này, anh yên tâm rồi. Tin nhắn hôm qua không phải em viết, đúng không? Tôi im lặng, không phủ nhận. Anh nhân cơ hội dính lấy tôi như keo, trên đường đến lều cứ luôn miệng bắt chuyện. Tôi thở dài, tên này dính người quá rồi. Chúng tôi không biết rằng tổ sản xuất đã lắp camera cố định ở các góc. Đến khi show lên sóng, tôi chỉ muốn tìm hố chui xuống. Những khoảnh khắc Quý Vân Thâm thì thầm với tôi, ánh mắt anh nhìn tôi đầy yêu thương, tất cả ghi lại rõ mồn một. Cư dân mạng phát cuồng. Cặp này Ryan quá, tôi muốn đẩy thuyền. Quý Vân Thâm ở cạnh Phó Manh ngọt ngào ghê. Hà Hoan đúng là trà xanh, bám anh Quý hoài. Anh Quý, anh không trách em chứ? Ha ha. Hot search mới xuất hiện, anh Quý, anh không trách em chứ? Tôi đọc mà mặt nóng ran. Chị Mai gọi ngay sau đó, giọng giận dữ. Phó Manh, không phải em cam đoan với chị rồi sao? Chuyện với Quý Vân Thâm là sao đây? Anh ta là tên bạn trai đá em 3 năm trước đúng không? Tôi lý nhí, chị, nghe em giải thích đã. Chị không nghe, chị cắt lời. Em biết tiền đền hợp đồng cao cỡ nào không? 3 năm trước anh ta bỏ rơi em, ai dám chắc 3 năm sau không lặp lại. Lỡ anh ta chơi đùa với em tính sao? Tôi bình tĩnh đáp, chị yên tâm, em không quay lại với anh ta đâu. Nhưng trong lòng, tôi không chắc mình có giữ nổi lời hứa đó không. Chương 3, 3 năm xa cách và lời hứa bên nhau. Quý Vân Thâm liệu có muốn chơi đùa tôi như 3 năm trước không? Tôi không hề muốn biết. Điều duy nhất tôi biết chính là tôi không muốn sự nghiệp của mình bị phá hủy. Và càng không muốn số đền tiền vi phạm hợp đồng 8 con số kia. Khi cơn giận của chị Mai còn chưa nguôi ngoai, trên mạng bỗng có người tung tin đồn bôi xấu. Nói tôi là người thứ ba xen vào chuyện tình cảm giữa Quý Vân Thâm và Hà Hoan mới khiến họ chia tay. Còn nói tôi mập mờ với Vương Nhược Nam. Blogger lên bài bịa đặt như thật, thậm chí còn kèm theo vài tấm ảnh không rõ nét, nhìn qua có vẻ vô cùng mờ ám. Không phải chứ, Phó Manh sập phòng rồi sao? Hóa ra mỹ nữ lạnh lùng chỉ chuyên tâm sự nghiệp là như này đây hả? Vậy nên bài đăng Weibo của Quý Vân Thâm và Hà Hoan chỉ là chuyện chơi đùa của mấy đôi yêu nhau, còn Phó Manh mới là người thứ ba hả? Dù công ty có giận tôi, nhưng dù sao cũng là người của mình, vì thế vừa thấy tin đồn trên Weibo đã muốn ngăn chặn không cho phát tán. Nhưng đối phương đã có chuẩn bị sẵn, muốn dìm tin tức cũng không dìm nổi. Sau khi chị Mai biết chuyện, chị bảo tôi ngồi yên trong nhà, mấy ngày này không được ra ngoài, cũng đừng gọi ship đồ ăn. Khi tôi đang tuyệt vọng đợi ở nhà, Quý Vân Thâm gọi điện đến. Mở cửa đi. Tôi lén nhìn qua mắt mèo, xác nhận đúng là anh ấy mới dám mở cửa. Anh ấy còn mang theo cả con gái yêu nữa. Cửa vừa mở, anh ấy đã sốt sắng, bảo bối, em ổn không? Anh lo cho em quá. Nên anh bỏ đoàn phim chạy thẳng đến đây luôn hả? Tôi cảm thấy khó tin. Nếu cứ động chút là đòi xin nghỉ sẽ rất ảnh hưởng đến tiến độ quay phim đấy, biết không hả? Anh xin phép đạo diễn rồi, sau khi anh lo xong cho em sẽ quay về ngay. Bảo bối, em yên tâm đi, có anh ở đây rồi,
anh sẽ không để em phải chịu ấm ức đâu. Tôi thấy hơi đau đầu, Quý Vân Thâm, chúng ta đã chia tay vào 3 năm trước rồi, thật đấy, cũng chẳng cần thiết phải quay lại nữa đâu. Động tí là bị bê lên hot search, dù là đối với tôi hay với anh ấy đều bất lợi. Nhất là khi hot search lần này là do Quý Vân Thâm mà ra. Đúng lúc đó, Đinh đang đứng bên cạnh khẽ gừ mấy tiếng. A ha, con gái cưng, yêu quá đi mất. Tôi chưa kịp nói gì, Quý Vân Thâm đã ngồi xuống vỗ về Đinh Đang cũng không muốn ba rời đi đúng không con? Cả nhà chúng ta sắp được đoàn tụ rồi. Giây tiếp theo, anh ấy ôm chặt lấy tôi. Anh định làm gì đó? Anh ấy lại giở khổ nhục kế rồi. Tôi tức giận kéo vạt áo anh ấy. Anh ấy tựa cầm lên đỉnh đầu tôi. Anh ấy khẽ thở dài, nắm lấy tay tôi. Manh Manh, anh biết không có chuyện dễ dàng thế, vừa muốn yêu em lại vừa không muốn sự nghiệp em bị ảnh hưởng. Nhưng em có thể đừng lúc nào cũng muốn bỏ rơi anh, được không? Giọng điệu tủi thân hết mức, giống như chú cún bị chủ bỏ rơi vậy. Tôi đứng lặng người, không biết phải đáp lại Quý Vân Thâm thế nào. Anh ngồi đó, một tay vuốt ve Đinh Đang, một tay nắm chặt lấy tôi, giọng điệu tủi thân như chú cún bị bỏ rơi. Manh Manh, anh biết không dễ dàng để em tha thứ. Anh vừa muốn yêu em, vừa không muốn sự nghiệp của em bị ảnh hưởng. Nhưng em có thể đừng lúc nào cũng đẩy anh ra xa được không? Tôi nhìn vào đôi mắt anh, đôi mắt từng là cả bầu trời của tôi 3 năm trước. Hồi đó, chúng tôi chỉ là hai kẻ mơ mộng ở xứ người. Anh vùi đầu vào đống bài tập tài chính, mơ một ngày lập nên công ty tầm cỡ thế giới. Tôi lang thang khắp các sân khấu lớn nhỏ, đóng vai quần chúng chỉ mong được đứng dưới ánh đèn. Chúng tôi nương tựa nhau mà sống, cùng ăn cơm nhà 3 bữa, cùng ngắm 4 mùa trôi qua. Có Đinh Đang bên cạnh, tôi từng nghĩ hạnh phúc ấy sẽ kéo dài mãi mãi. Cho đến ngày cha anh xuất hiện. Ông ta đứng trước cửa nhà chúng tôi, ánh mắt khinh miệt như nhìn một con sâu cái kiến. Cô là Phó Manh, thứ xứng ca vô loài mà cũng đáng để con trai tôi si mê bất chấp tất cả sao? Lời nói ấy như nhát dao đâm vào lòng tự trọng của tôi. Tôi cố cãi lại, nhưng chỉ nhận về một câu lạnh lùng, diễn viên quần chúng vô danh như cô có tư cách gì bàn chuyện thành công trước mặt tôi. Đợi ngày giá trị của cô vượt qua tôi sẽ tiếp chuyện. Đêm đó, tôi xách vali về nước, bỏ lại Quý Vân Thâm và những giấc mơ dang dở. Tôi lao vào showbiz, từng giây từng phút đều cố gắng để chứng minh bản thân. Còn anh, vì tôi, cũng bước vào cái giới xứng ca vô loài mà cha anh khinh rẻ, trở thành ảnh đế danh tiếng lẫy lừng. Giờ đây, anh đứng trước mặt tôi, ánh mắt kiên định, Manh Manh, em tin anh đi. Anh nói sẽ giải quyết mọi chuyện cho em, thì nhất định sẽ làm được. Năm đó cha anh phản đối vì cách biệt thân phận. Vậy anh đã khiến mình trở nên giống em, gia nhập giới này. Bây giờ cũng vậy, những gì ngăn cản chúng ta, anh sẽ xóa bỏ hết. Anh khẽ vuốt má tôi, giọng trầm ấm, mình yêu lại từ đầu, được không em? Tôi khựng lại, rồi khẽ gật đầu, được. Tôi biết anh luôn cố gắng ở bên tôi, bất kể khó khăn ra sao. Dù lần này anh có ý trêu đùa, tôi cũng nguyện chấp nhận. Tiền đền hợp đồng 8 con số, tôi sẽ tự trả. Tin đồn về tôi và Quý Vân Thâm nhanh chóng bị anh dập tắt. Anh khởi kiện các blogger tung tin sai lệch, còn phòng làm việc của anh đăng bài khẳng định anh và Hà Hoan không hề có quan hệ gì, đến WeChat của cô ta anh còn chẳng buồn thêm. Cư dân mạng bùng nổ. Thanh minh với Hà Hoan, nhưng không thanh minh với Phó Manh, thái độ rõ ràng quá rồi còn gì. Sao Phó Manh không lên tiếng nhỉ? Rốt cuộc là sao đây? Tôi mờ mịt quá. Tôi còn chưa kịp phản hồi, chị Mai đã gọi đến. Giọng chị nhẹ nhàng hơn hẳn hôm trước, xem ra Quý Vân Thâm yêu em thật lòng nhỉ. Công ty cũng không định đóng băng hoạt động của em nữa. Tôi ngạc nhiên, là sao hả chị? Tiền đền hợp đồng 8 con số cũng không cần trả nữa à? Chị bật cười, em không biết gì hết sao? Ảnh đế đến gặp tổng giám đốc công ty chúng ta đấy. Tôi sững sờ, hóa ra 3 năm qua, Quý Vân Thâm không chỉ đóng phim mà còn tận dụng kiến thức tài chính để đầu tư, sản xuất hàng loạt phim hot. Lần này, để đổi lấy tự do cho tôi, anh đồng ý đóng 3 phim điện ảnh cho công ty mà không lấy cát xê, thậm chí còn rót vốn đầu tư. Anh gắn lợi ích của mình với công ty, chỉ để tôi không phải chịu gánh nặng hợp đồng. Tổng giám đốc vốn thiếu kinh nghiệm làm phim, vui mừng đồng ý. Nhờ có Quý Vân Thâm, 3 bộ phim ấy như hổ mọc thêm cánh. Tôi cúp máy, quay lại nhìn bóng lưng anh người đàn ông đang cặm cụi dọn chuồng cho Đinh Đang. Lòng tôi chợt dâng lên một cảm giác áy náy khó tả. Mỗi khi gặp khó khăn, tôi chỉ biết đẩy anh ra xa. Nhưng anh vẫn kiên trì tìm cách để chúng tôi mãi bên nhau. Bảo bối, con gái mình kén ăn lắm, không chịu ăn bún ốc đâu. Anh quay lại, cười lớn. Tôi bước tới, giả vờ hung dữ, nó có thức ăn riêng mà, anh đừng nhét bừa cái gì cho nó ăn. Đinh Đang thấy tôi giận, vội dụi đầu vào chân tôi làm nũng. Tôi thở dài, lại mềm lòng trước con gái yêu. Nó là chú chó chúng tôi cứu từ một quán ăn, giờ đã lớn thế này rồi. Quý Vân Thâm bước ra từ phòng tắm, mệt mỏi ôm lấy tôi, bảo bối, chỉ khi ở cạnh em anh mới nạp lại được năng lượng. Thế từ nay về sau, mình luôn ở bên nhau nhé, tôi khẽ nói. Anh gật đầu thật mạnh, đôi mắt sáng rực như chứa cả bầu trời sao. Đêm đó, tôi lén đăng một bài trên Weibo chính thức.
Couple nào cũng ship bừa bãi chỉ làm các bạn mệt thêm thôi. Cư dân mạng lập tức sôi sục. Chị ám chỉ Quý Vân Thâm và Hà Hoan đúng không? Hai người yêu nhau thì công khai đi, tôi không muốn anh Quý dính với Hà Hoan đâu. Mối quan hệ giữa Phó Manh và Quý Vân Thâm không đơn giản chút nào. Tôi mải mê đọc bình luận, không để ý Quý Vân Thâm đã đứng sau lưng, nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại. Đột nhiên, một lời mời kết bạn hiện lên là Vương Nhược Nam. Lần quay show em mới biết anh ta, còn chưa add WeChat nữa mà. Tôi vội thanh minh. Quý Vân Thâm ghen ra mặt, nhìn tôi bằng ánh mắt nghi ngờ. Em nói thật mà. Tôi nhấn mạnh. Anh thở dài, giọng điệu khổ sở, bảo bối, em yêu anh là chuyện xấu hổ lắm sao? Không thể công khai à? Đâu phải. Tôi phản bác, biết anh lại giở chiêu khổ nhục kế. Hai, trong mắt em anh có là gì đâu, anh than vãn, làm tôi bật cười. Tôi nhào mà anh, đừng diễn nữa. Anh còn đến tận công ty giúp em thanh lý hợp đồng, em biết hết rồi. Mắt anh sáng lên, nằm dài trên đùi tôi như chú cún đòi khen, em biết rồi hả? Cảm ơn anh, tôi xoa đầu anh, không có anh, em thật sự không biết phải làm sao. Quý Vân Thâm gật đầu lia lịa, coi như em có tiến bộ. Đừng lúc nào cũng đẩy anh ra xa nữa, xa anh rồi em sống sao nổi. Tôi cúi xuống, nhịn không được mà hôn lên đôi mắt sáng ngời của anh. Có anh, có Đinh Đang, tôi thực sự rất hạnh phúc. Quý Vân Thâm, mình đi xem phim đi, tôi đề nghị. Trước kia anh luôn muốn đi cùng em mà. Hẹn hò không? Anh vui đến mức bế bổng tôi lên, bảo bối, thật hả? Đi chứ, như những cặp tình nhân bình thường ấy. Yêu đương mà cứ sợ này sợ kia thì mệt lắm, tôi cười. Anh là ảnh đế còn không sợ, em sợ gì chứ? Anh cúi xuống hôn tôi, nụ hôn ngọt ngào như xóa tan mọi khoảng cách 3 năm qua. Tại trung tâm thương mại, tôi và Quý Vân Thâm tay trong tay, đội mũ, đeo khẩu trang kín mít. Lần hẹn hò đầu tiên sau khi bước vào showbiz, cảm giác vừa hồi hộp vừa kích thích. Bảo bối, em uống Coca hay Sprite? Anh hỏi khi đứng trước quầy đồ ăn. Tôi ngẩng đầu nhìn menu, chưa kịp đáp thì cô gái ở quầy reo lên, Quý Vân Thâm. Tôi khoác tay anh, cười với cô, em gái tinh mắt thật. Phó Manh, cô ta ngạc nhiên, rồi kích động xin chữ ký. Anh mỉm cười, ra hiệu giữ bí mật, còn được tặng thêm bịch bỏng ngô miễn phí. Trong rạp, tôi nép vào ngực anh, thì thầm, cảm giác này lạ thật đấy. Lạ gì đâu, anh nhỏ giọng đáp, hồi ở nước ngoài, mình cũng thế này mà. Không giống, tôi ngượng ngùng vùi sâu vào anh. Sau khi xem phim, chúng tôi đi ăn ở một nhà hàng gần đó. Chẳng bao lâu, đám đông nhận ra anh, Quý Vân Thâm kìa. Điện thoại chĩa về phía chúng tôi, fan hò reo ầm ĩ. Anh khéo léo ôm tôi vào lòng, che ống kính, mỉm cười vẫy tay. Các em giữ bí mật nhé, nếu không, anh sợ không theo đuổi được chị dâu của các em đâu. Tôi đỏ mặt, thầm nghĩ, vợ chồng già rồi, còn theo đuổi gì nữa chứ. Chương 4, drama nhà hàng và lời tỏ tình công khai. Sau buổi hẹn hò ngọt ngào, Quý Vân Thâm phải quay lại đoàn phim để bù mấy cảnh còn thiếu. Trước khi đi, anh nhéo má tôi, dặn dò, bảo bối, em ngoan ngoãn đợi anh ở nhà nhé. Anh về sẽ bù cho em. Được thôi, tôi cười, nhưng anh lại làm mặt nghiêm trọng. Phải nói là bảo bối, em đi cùng anh nhé chứ. Anh uống nhầm thuốc hả? Tôi trêu, còn Đinh đang đứng cạnh sủa gâu gâu như đồng tình với tôi. Anh chỉ vào tôi, giọng điệu trách móc, không ngờ em nhẫn tâm thế. Mới gặp nhau đã chia xa, em không chút do dự luôn. Quý Vân Thâm, tự trọng chút đi. Tôi bật cười, kéo áo anh. Đường đường là ảnh đế, vậy mà yêu vào lại dính người đến mê muội thế này. Ngày hôm sau, khi anh vừa rời đi, tôi nhận được cuộc gọi từ một số lạ. Giọng nói bên kia lạnh lùng, Phó Manh, tôi có chuyện muốn nói. Gặp tôi ở nhà hàng X, phòng VIP số 3. Tôi chưa kịp hỏi gì, đầu dây đã cúp. Linh cảm chẳng lành, nhưng tôi vẫn đến. Vừa đẩy cửa bước vào, tôi thấy Hà Hoan ngồi đó, ánh mắt rực lửa giận dữ. Cô ta cầm dao cắt bít tết từng nhát mạnh bạo, như thể muốn trút hết uất ức lên miếng thịt. Nhìn tôi, cô ta cười khẩy. Bây giờ cô đắc ý lắm đúng không? Nghĩ mình thắng rồi à? Tôi khoanh tay, bình thản đáp, rồi sao? Hà Hoan đập bàn đứng dậy, giọng đầy mỉa mai, đừng tự lừa mình nữa. Quý Vân Thâm căn bản không thích cô. Hồi anh ta du học ở nước ngoài, chính tôi là người ở bên anh ta. Khi đó, anh ta yêu tôi, cũng ngọt ngào với tôi như với cô bây giờ. Tiếc là hết yêu rồi, anh ta phủi sạch quá khứ của chúng tôi. Tôi khuyên cô, loại đàn ông này, bỏ đi là hơn. Tôi nhìn cô ta, chỉ thấy buồn cười. Người ở bên Quý Vân Thâm những năm tháng ấy là tôi, không phải cô ta. Ý đồ gây chia rẽ hiện rõ trong ánh mắt, mà diễn xuất còn tệ đến mức Đinh Đang cũng làm tốt hơn. Tôi chậm rãi đáp, cô rảnh rỗi thế này, chi bằng về nhà luyện lại kỹ năng diễn xuất đi. Hà Hoan tức đến run người, cô nghĩ mình là ai mà dám lên mặt dạy đời tôi. Cô ngu hết chỗ nói, không tin lời tôi à? Hay tôi phải cho cô xem ảnh thân mật giữa tôi và Quý Vân Thâm thì cô mới chịu tin? Tôi vừa định đứng dậy dạy cho cô ta một bài học thì cửa phòng bật mở. Ảnh thân mật đến mức nào? Cô gửi tôi xem thử đi, để chính chủ đánh giá giúp cô. Quý Vân Thâm bước vào,
giọng điệu lạnh lùng nhưng ánh mắt nhìn tôi lại dịu dàng. Tôi ngạc nhiên, anh không đang ở đoàn phim sao? Phim đóng máy rồi, vừa xong 2 tiếng trước, anh cười, kéo tôi lại gần. Bên cạnh anh, Đinh đang sủa gâu gâu hung dữ với Hà Hoan. Nhưng điều khiến Hà Hoan tái mặt không phải Đinh đang, mà là hai người đàn ông đứng sau Quý Vân Thâm. Anh khoác vai tôi, giới thiệu, đây là bạn gái tôi, Phó Manh. Còn đây là Trịnh tổng của Giải trí Hoài Ninh và Tần tổng của công ty gỗ Tần Thị. Tôi giật mình nhận ra, Hoài Ninh là công ty quản lý của Hà Hoan, còn Tần tổng chính là tư bản đồn đại đã nâng đỡ cô ta. Nhìn vẻ mặt hoảng loạn của Hà Hoan, tôi đoán cô ta đã bắt cá hai tay. Hai vị sếp lớn chắc chắn nghe hết cuộc nói chuyện vừa rồi, giờ mặt đen như đít nồi, quay gót rời đi. Hà Hoan cuống cuồng đuổi theo, nhưng đã muộn. Sau vụ việc, Hà Hoan bị công ty đóng băng hoạt động. Còn tôi và Quý Vân Thâm quyết định công khai tình cảm. Anh nắm tay tôi, giọng kiên định, Manh Manh, công khai sớm đi. Chúng ta bỏ lỡ 3 năm rồi, không thể lỡ thêm nữa. Em xem, nhiều người thích anh thế này, em không sợ anh bị cướp mất à? Đinh đang sủa gâu gâu phụ họa, làm tôi bật cười, giấu mãi cũng chẳng hay. Phan anh chấp nhận tôi rồi, anh cũng vì tôi mà dẹp mọi rào cản. Vậy thì công khai thôi. Năm ấy, tôi giành giải ảnh hậu. Đêm trao giải, dưới ánh đèn sân khấu rực rỡ, Quý Vân Thâm bước lên, quỳ một gối trước mặt tôi. Anh cầm hộp nhẫn kim cương 5 carat, bên cạnh là sổ đỏ và thẻ ngân hàng, giọng run run. Manh Manh, em đồng ý lấy anh nhé. Cả đời này, tiền là của em, anh cũng là của em luôn. Khán giả vỡ òa, tôi đỏ mặt, tim đập thình thịch. Lời cầu hôn này, tôi làm sao từ chối được. Đêm đó, chúng tôi đi đăng ký kết hôn. 3 bộ phim anh đóng cho công ty tôi thành công rực rỡ. Doanh thu phòng vé bùng nổ, cổ phiếu công ty tăng vọt. Quý Vân Thâm vừa là diễn viên chính vừa là nhà đầu tư, tiền chảy vào túi anh như nước. Đinh đang cũng được hưởng lây, đồ ăn của nó chất đầy nhà, khiến con bé vui đến mức xoay vòng quanh chúng tôi, sủa không ngớt. Anh ngồi xuống, vuốt đầu Đinh đang, con gái yêu, nhờ con mà mẹ không nỡ bỏ rơi ba. Từ nay, ba cho con ăn thỏa thích. Một ngày sau khi tin kết hôn của chúng tôi lên hot search, cha Quý Vân Thâm đến nhà. Vừa gặp tôi, ông cúi đầu, giọng áy náy. Năm đó, ba đã sai khi không nhìn nhận đúng về con. Dù con có tha thứ hay không, ba vẫn muốn tặng con sính lễ xứng đáng với con dâu nhà họ Quý. Ông đưa tôi một tấm thẻ ngân hàng, rồi lặng lẽ rời đi. Tôi nhìn bóng lưng ông, lòng thoáng xót xa. Tối đó, tôi kể lại cho Quý Vân Thâm. Anh ném thẻ đi, ôm chặt tôi. Bảo bối, em yên tâm, chồng em nuôi nổi em mà. Cả đời này, anh không để em tiêu tiền của người đàn ông khác đâu. Tôi nép vào lòng anh, cảm nhận hơi ấm quen thuộc. Có anh, có Đinh đang, tôi chẳng cần gì hơn nữa. Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện Husky và tình yêu trên màn ảnh của tác giả băng chấn Đại Tây Qua đã khép lại rồi. Các bạn thấy không, tình yêu đôi khi cần một chú chó đáng yêu làm cầu nối. 3 năm xa cách, bao drama trên màn ảnh, cuối cùng họ vẫn tìm được nhau, chứng minh rằng chỉ cần thật lòng, không gì là không thể. Các bạn nghĩ sao về cái kết này? Để lại cảm nhận ở phần bình luận nhé, và đừng quên nhấn like, subscribe kênh Gina kể chuyện để nghe thêm những câu chuyện thú vị. Hẹn gặp lại, mình là Gina, chúc các bạn một ngày thật vui và đầy yêu thương.